Chào các bạn, hôm nay mình làm món kim chi cải thảo Hàn Quốc để gửi tới các bạn. Mình sẽ chia sẻ đến các bạn cách làm kim chi đơn giản nhất với những nguyên liệu dễ kiếm nhưng vẫn giữ được đầy đủ hương vị thơm ngon của món kim chi cải thảo này. Mình có ở đây 3 cây cải thảo. 3 cây cải thảo này của mình có cân nặng là 3,7 kg. Cải thảo sau khi mua về các bạn cắt bỏ phần lá già và cuống dư đi nhé. Cải thảo các bạn chọn mua loại còn tươi, bẹ cải dày. Cầm cây cải lên thấy nặng và chắc tay thì sẽ ngon hơn. Bây giờ mình đem cải thảo cắt ra làm 4 phần. Vì cây cải thảo này của mình hơi lớn một chút nên là mình sẽ cắt ra làm 4 phần để giúp cho cải thảo ngấm đều gia vị hơn. Tùy theo sở thích các bạn có thể cắt cải thảo ra làm 2 hoặc là 4 phần. Nếu các bạn muốn kim chi nhanh được ăn thì đem cắt cải ra thành những miếng nhỏ vừa ăn đều được. Cải thảo sau khi cắt xong mình đem đi rửa sạch lại với nước. Các bạn có thể đem đi rửa hoặc là đem đi ướp muối trực tiếp đều được. Rửa cải thảo xong mình để ráo bớt nước. Mình sử dụng 300g muối hạt này để ướp cải thảo. Mình lấy một chút muối. Sau đó mình sát muối vào phần bẹ trắng thật đều. Mình sát muối vào trong phần cuống này trước, rồi mới tới phần lá bên ngoài này. Mình sẽ sát một chút muối lên từng lớp lá này luôn nhé. Phần cuống mình sẽ để nhiều muối hơn một chút so với phần lá. Hoặc là các bạn rắc muối lên trên bẹ cải như thế này cũng được. Trước khi đem cải đi sát muối, mình đem cải thảo đi rửa với nước để muối được bám chặt hơn vào bẹ cải. Các bạn chỉ nên sát muối vào cải thảo chứ không ngâm cải thảo với nước muối, vì nếu mà các bạn để ngâm với nước muối, cải thảo sẽ không giữ được độ giòn mà có khi còn bị ủng nhớt. Mình làm tương tự cho đến khi hết số cải thảo còn lại. Cải thảo sau khi sát muối xong mình để vào trong cái thau lớn này. Bây giờ mình để ướp cải thảo trong khoảng thời gian từ 2 đến 3 tiếng cho cải thảo mềm dẻo là được. Bây giờ mình đi làm phần sốt kim chi. Mình sử dụng 600ml nước, 50g bột nếp. Mình khuấy đều cho bột nếp hòa tan trong nước. Nếu mà không có bột nếp thì các bạn sử dụng thay thế bằng bột gạo hoặc là cơm xay nhuyễn đều được. Nhưng theo mình thấy thì dùng bột nếp là ngon nhất. Rồi bây giờ mình bật bếp để nấu bột nhé. Trong lúc nấu các bạn nhớ khuấy đều tay để bột không bị vón cục và cháy dưới đáy nồi. Các bạn nấu cho đến khi thấy bột sôi và hơi sánh lại như thế này. Bây giờ mình cho vào 100g đường, khuấy đều cho đường tan ra. Tiếp tục nấu cho đến khi thấy bột sôi trở lại. Mình tắt bếp và để cho bột nguội bớt đi nhé. Trong thời gian ướp cứ khoảng 20 đến 30 phút, các bạn nên trở mặt cải một lần cho đến khi các bạn thấy cải mềm dẻo. Cầm lá cải lên đem gập lại mà các bạn thấy cải không bị gãy là được. Cải thảo mình đã để ướp được 2 tiếng. Các bạn thấy lá cải mềm dẻo, mình bẻ lá cải thấy không bị gãy là được nhé. Mình đem cải thảo đi rửa sạch lại với nước từ 2 đến 3 lần. Cho sạch bớt lớp muối mặn bám bên trên lá cải đi.
Rửa xong mình để cải thảo ở đây cho thật ráo nước thì mới đem đi muối. Trong thời gian này mình đi sơ chế các loại nguyên liệu và gia vị còn lại. Đây là tất cả các nguyên liệu gia vị của món kim chi. Mình sử dụng ở đây là 200g củ tỏi, 70g gừng, 400g quả lê. Mình tính trọng lượng sau khi đã gọt sạch vỏ và bỏ cùi đi nhé. 300g hành tây, 250g củ cải trắng, 400g củ cà rốt, 300g hành lá, 300g lá hẹ, 50g bột nếp, 300g muối hạt dùng để ướp cải thảo, 100ml nước mắm, 100g đường cát trắng. Và đây là nguyên liệu quan trọng không thể thiếu trong món kim chi, đó là ớt bột Hàn Quốc. Theo như mình thấy thì dùng loại ớt bột này để làm kim chi sẽ có màu đẹp, thơm ngon hơn và cũng có độ cay vừa phải. Ớt bột này các bạn mua ở Vinmart hoặc là Bách Hóa Xanh đều có bán. Bây giờ mình đem tất cả các nguyên liệu này đi sơ chế. Sau khi đã sơ chế xong, mình đem hành đi cắt khúc dài khoảng từ 3 đến 4 cm. Hành tây mình đem cắt miếng nhỏ. Quả lê sau khi gọt sạch vỏ, mình đem cắt thành những miếng nhỏ. Mình cho hết vào máy xay sinh tố. Gừng mình cũng cắt miếng nhỏ luôn nhé. Mình cho hành tây, lê, gừng, tỏi vào trong máy xay sinh tố này luôn. Bây giờ mình sẽ xay nhuyễn tất cả các nguyên liệu này. Cà rốt và củ cải mình đem đi cắt sợi dài từ 3 đến 4 cm luôn nhé. Nếu mà các bạn có dụng cụ bào sợi thì đem đi bào sợi cho nhanh. Hành lá mình cắt khúc dài từ 3 đến 4 cm. Lá hẹ mình cũng đem cắt khúc dài tương tự. Sau khi cắt xong mình cho cà rốt, củ cải, hành lá, lá hẹ vào một cái thau lớn. Tiếp theo mình cho hết phần bột nếp mà mình vừa mới để nguội vào. Mình cho hỗn hợp lê, gừng, hành tây và tỏi mà mình vừa mới xay nhuyễn vào. 200g ớt bột, 100ml nước mắm. Mình dùng tay trộn đều tất cả các nguyên liệu trên lại với nhau. Các bạn có thể tăng hoặc là giảm lượng ớt bột đều được. Nếu mà các bạn thích ăn cay thì mình tăng lượng ớt lên. Còn nếu mà ăn cay ít thì các bạn giảm bớt lượng ớt bột lại một chút dùm mình. Đối với công thức của người Hàn Quốc, họ có sử dụng thêm một số loại hải sản như là mực, cá hay là con tép khô. Tuy nhiên mình thì không thích mùi vị này nên là có điều chỉnh một chút để cho phù hợp với khẩu vị của gia đình nhà mình. Nhưng mà mình thấy cũng vẫn rất ngon và cũng phù hợp với rất nhiều người Việt Nam. Mình trộn đều như thế này là được. Cải thảo cũng đã ráo hết nước. Bây giờ mình đem cải thảo đi ướp với phần sốt.
Mình lấy phần sốt thoa đều lên trên từng lá cải. Mình thoa từ trong phần cuống trước rồi mới thoa đến phần lá. Các bạn làm tương tự như lúc nãy mình sát muối vậy. Các bạn lưu ý là thoa thật kỹ để toàn bộ cải thấm đều phần sốt. Các bạn nên thoa nước sốt vào cải thảo trước 5 tiếng kể từ lúc sát muối. Vì nếu để quá lâu cải thảo sẽ bị khô, không thấm sốt. Kim chi vẫn chua nhưng có mùi hăng. Thoa xong các bạn cuộn cải lại rồi xếp vào trong hộp. Các bạn lưu ý dùm mình là xếp cải vừa đủ, không để nén quá chặt, vì nếu mà nén chặt kim chi sẽ ra nhiều nước. Mình sẽ làm tương tự đối với phần cải thảo còn lại. Kim chi sau khi làm xong mình xếp hết vào trong hộp. Đậy kín nắp. Các bạn để kim chi ở bên ngoài với nhiệt độ thường khoảng từ 1 đến 2 ngày cho kim chi lên men, rồi sau đó mới cho vào ngăn mát tủ lạnh để bảo quản. Đây là kim chi mình đã làm xong được 2 ngày rồi đây các bạn. Mình mở nắp hộp ra thấy mùi kim chi rất là thơm, màu cũng rất đẹp nữa. Kim chi khi ăn rất giòn, có vị thơm ấm của gừng, vị chua cay mặn ngọt vừa phải. Các bạn có thể ăn kèm kim chi với rất nhiều món khác nhau như thịt nướng, thịt luộc, mì, cơm, hoặc là các bạn đem đi nấu canh kim chi đều rất ngon. Với cách làm kim chi này, mình hy vọng các bạn sẽ tự tay chế biến để đãi bạn bè và người thân hoặc kinh doanh để kiếm thêm thu nhập. Chúc các bạn thành công với cách làm kim chi cải thảo này của mình. Nếu thấy hay, các bạn hãy nhấn like, share và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo của mình.